Như chúng ta đã biết video trước, các đời tổng thống của Hàn Quốc đều có kết cục bi thảm. Lời nguyền nhà xanh đã trở thành biểu tượng cho những kết cục đầy rẫy biến cố của các đời tổng thống, khiến chiếc ghế quyền lực này không chỉ là vinh quang mà còn là gánh nặng lớn lao. Hôm nay, chúng ta hãy tiếp tục cùng kênh Nhất Thế Giới khám phá những câu chuyện ít được biết đến về cuộc đời và số phận của các nhà lãnh đạo Hàn Quốc còn lại trong nền dân chủ và kỷ nguyên hiện đại, cũng như hiểu thêm về những góc khuất đằng sau chính trị đầy kịch tính của xứ sở Kim Chi nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. 8. Tổng thống Kim Dae-jung, cả ba người con đều dính vào bê bối tham nhũng. Ông Kim Dae-jung trở thành tổng thống Hàn Quốc vào năm 1998 và là một trong những tổng thống được kính trọng nhất. Trong thời gian cầm quyền, ông đã nỗ lực vực dậy nền kinh tế bị ảnh hưởng bởi cuộc khủng hoảng tài chính châu Á. Ông đã tích cực thúc đẩy chính sách Ánh Dương nhằm làm dịu căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, tổ chức thành công các cuộc đàm phán song phương giữa miền Bắc và miền Nam vào năm 2000, và đoạt giải Nobel Hòa bình cùng năm. Sau khi kết thúc nhiệm kỳ, Kim Dae-jung không gặp phải tai ương lớn. Con trai thứ hai và con trai thứ ba của ông bị bắt và bị kết án vì tội nhận hối lộ. Người con trai cả cũng bị khởi tố vì tội nhận hối lộ sau khi ông rời nhiệm sở. Ông qua đời vào tháng 8 năm 2009 ở tuổi 85 và được nhớ đến như một nhà lãnh đạo kiên cường và hòa bình. 9. Tổng thống Roh Moo-hyun tự sát vì bị nghi nhận hối lộ. Roh Moo-hyun là một tổng thống với tư tưởng cải cách và không ngừng nỗ lực chống tham nhũng. Tuy nhiên, ông cũng bị chỉ trích vì các vấn đề liên quan đến tài chính và chính trị. Ngày 12 tháng 3 năm 2004, ông Roh Moo-hyun, người mới nhậm chức tổng thống được một năm, đã bị cáo buộc vi phạm nguyên tắc trung lập của luật bầu cử và bị Quốc hội luận tội, buộc phải đình chỉ chức vụ. Ngày 14 tháng 5 cùng năm, Tòa án Hiến pháp đã lật lại vụ án luận tội và khôi phục quyền lực cho Roh Moo-hyun. Ông chủ trương nền chính trị trong sạch, nhưng bị điều tra sau khi rời nhiệm sở. Sau khi kết thúc nhiệm kỳ, Roh Moo-hyun rơi vào một cuộc khủng hoảng tinh thần và bị cáo buộc liên quan đến bê bối chính trị, các vụ tham nhũng liên quan đến gia đình. Ngày 23 tháng 5 năm 2009, ông đã tự sát bằng cách nhảy khỏi vách núi ở tuổi 62, trong khi cuộc điều tra của chính phủ Lee Myung-bắc về hành vi hối lộ của ông đang diễn ra. Sự kiện này đã chấn động cả nước và dấy lên nhiều câu hỏi về lời nguyền nhà xanh. Mười. Tổng thống Lee Myung-bắc bị kết án sau khi rời nhiệm sở. Lee Myung-bắc, một cựu doanh nhân, đã lãnh đạo đất nước trong một giai đoạn đầy biến động và đạt được thành tựu trong việc phát triển kinh tế. Ông Lee Myung-bắc có chính sách cứng rắn đối với Triều Tiên. Trong nhiệm kỳ của ông, vụ chìm tàu Cheonan và pháo kích vào đảo Yeonbyeong đã xảy ra, dẫn đến sự đối đầu nghiêm trọng giữa miền Bắc và miền Nam. Năm 2008, các cuộc biểu tình dưới ánh nến quy mô lớn đã diễn ra ở Hàn Quốc phản đối nhập thịt bò Mỹ. Sau khi ông Lee Myung-bắc từ chức tổng thống, các công tố viên Hàn Quốc đã mở cuộc điều tra về cáo buộc lạm dụng quyền lực của ông. Tháng 2 năm 2018, Lee Myung-bắc bị bắt vì tình nghi nhận hối lộ lạm dụng quyền lực, biển thủ công quỹ. Vào tháng 10 năm 2018, ông bị kết án 15 năm tù, sau đó đổi thành 17 năm. Ngày 27 tháng 12 năm 2022, ông Lee Myung-bắc được chính phủ của Tổng thống Yoon Suk Yeol ân xá. 11. Tổng thống Park Geun-hye bị luận tội, kết án 20 năm tù. Bà Park Geun-hye là con gái của cựu Tổng thống Park Chung-hee và là nữ tổng thống đầu tiên trong lịch sử Hàn Quốc. Tuy nhiên, bê bối chính trị bị phanh phui vào tháng 10 năm 2016. Bà bị cáo buộc giành đặc quyền cho người bạn thân Choi Soon-sil, dẫn đến làn sóng biểu tình rộng khắp cả nước. Ngày 9 tháng 12 cùng năm, Quốc hội Hàn Quốc thông qua hồ sơ luận tội, khiến bà Park Geun-hye bị đình chức chờ điều tra. Ngày 10 tháng 3 năm 2017, Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc đã ra phán quyết về vụ luận tội Tổng thống Park Geun-hye, chính thức bãi nhiệm bà. Bà trở thành tổng thống đầu tiên trong lịch sử Hàn Quốc mất chức vì bị luận tội. Sau khi bị phế truất vào năm 2017, Park Geun-hye bị bắt. Tháng 4 năm 2018, bà Park Geun-hye bị kết án 24 năm tù vì 16 tội danh bao gồm nhận hối lộ và lạm dụng quyền lực, sau đó mức án được giảm xuống còn 20 năm. Tháng 12 năm 2021, chính phủ Tổng thống Moon Jae-in tuyên bố ân xá cho bà.
12. Tổng thống Moon Jae-in bị nghi nhận hối lộ. Sau khi Park Geun-hye bị phế truất, ông Moon Jae-in, một cựu luật sư và là thành viên của Đảng Dân Chủ, đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2017. Ông cũng đã từng phải đi tù từ khi còn là sinh viên, dưới thời Park Chung-hee năm 1972. Sau bê bối của bà Park, ông được bầu vào vị trí tổng thống. Ông nhậm chức vào tháng 5 năm 2017 và cam kết thực hiện các cải cách chính trị và xã hội, đồng thời tập trung vào việc hàn gắn quan hệ với Triều Tiên. Một trong những dấu ấn nổi bật của nhiệm kỳ Moon là chính sách hòa giải và đối thoại với Triều Tiên. Ông đã tổ chức cuộc gặp lịch sử với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un, và các cuộc đàm phán cấp cao giữa hai nước đã được tổ chức trong bối cảnh nỗ lực giải quyết vấn đề hạt nhân của Triều Tiên. Sau 5 năm lãnh đạo, ông Moon Jae-in không thể tái tranh cử theo luật và ông kết thúc nhiệm kỳ vào tháng 5 năm 2022. Dưới sự lãnh đạo của ông Moon, Hàn Quốc đã đạt được một số thành tựu lớn, nhưng cũng phải đối mặt với những thách thức trong nền kinh tế và tình hình an ninh khu vực. Ông Moon Jae-in đã trải qua Thế vận hội mùa đông Pyeongchang, 3 cuộc gặp thượng đỉnh liên triều và dịch bệnh Covid-19 trong nhiệm kỳ của mình. Ông đã mở một hiệu sách sau khi rời nhiệm sở. Vào ngày 30 tháng 8 năm 2024, các công tố viên Hàn Quốc đã khám xét nơi ở của Moon Jae-hye, con gái của Moon Jae-in, và đưa ông vào danh sách nghi phạm hối lộ trong lệnh khám xét. Đảng Dân Chủ Hàn Quốc, mà ông Moon Jae-in là thành viên, chỉ trích hành động của các công tố viên Hàn Quốc là sự trả thù chính trị. – 13. Tổng thống Yoon Suk Yeol đối mặt với nguy cơ luận tội. Yoon Suk Yeol, tổng thống thứ 13 của Hàn Quốc, là một cựu công tố viên nổi bật. Ông đắc cử trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2022, đại diện cho Đảng Quyền lực Nhân dân, BBB. Nhiệm kỳ của ông bắt đầu từ tháng 5 năm 2022. Trong vai trò lãnh đạo, Tổng thống Yoon đã ưu tiên củng cố quan hệ với Mỹ và các đồng minh phương Tây trong bối cảnh căng thẳng leo thang với Triều Tiên và Trung Quốc. Ông cũng áp dụng lập trường cứng rắn hơn với Triều Tiên nhằm đối phó với các mối đe dọa khu vực. Tuy nhiên, một sự kiện gây chấn động đã diễn ra vào đêm ngày 3 tháng 12 năm 2024, khi Tổng thống Yoon bất ngờ ban bố thiết quân luật khẩn cấp, cáo buộc phe đối lập tiến hành các hoạt động chống nhà nước và âm mưu nổi loạn. Quyết định này đã làm dấy lên làn sóng bất mãn trong nước và quốc tế. Theo CNN, ngay sau khi thông báo được phát đi, người dân tại Seoul đổ xô về nhà hoặc tập trung trước tòa nhà Quốc hội, trong khi nhiều nhóm biểu tình mang cờ và biểu ngữ kêu gọi luận tội Tổng thống. Chỉ sau 6 giờ đồng hồ, vào rạng sáng ngày 4 tháng 12, ông Yoon đã tuyên bố dỡ bỏ thiết quân luật theo yêu cầu của Quốc hội, nơi Đảng Dân Chủ đối lập đang chiếm đa số ghế. Đáng chú ý, một số thành viên thuộc chính đảng của ông Yoon cũng đứng về phía đối lập trong quyết định này. Những diễn biến trên đã tạo ra một cuộc khủng hoảng chính trị nghiêm trọng, làm dấy lên câu hỏi về tương lai nhiệm kỳ của ông Yoon và sự lãnh đạo của Đảng Quyền lực Nhân dân ở một trong những nền kinh tế hàng đầu thế giới. Trong suốt nhiệm kỳ, Tổng thống Yoon liên tục đối đầu với Quốc hội do phe đối lập kiểm soát. Các mâu thuẫn chính sách, từ việc cắt giảm thuế đến nới lỏng quy định kinh doanh, đã khiến nhiều cam kết tranh cử của ông gặp trở ngại. Bên cạnh đó, phe đối lập còn tìm cách luận tội một số quan chức chính phủ do ông bổ nhiệm, như Chủ tịch Cơ quan Giám sát Phát thanh Truyền hình và Chủ tịch Cơ quan Kiểm toán Nhà nước. Các công tố viên được xem là điểm nhạy cảm đối với ông Yoon, bởi các nhà lập pháp đối lập cho rằng các công tố viên đã không truy tố được đệ nhất phu nhân, người đã vướng vào bê bối và cáo buộc thao túng cổ phiếu. Áp lực càng gia tăng khi Chánh văn phòng Tổng thống cùng hơn 10 thư ký cấp cao đồng loạt nộp đơn từ chức sau sự kiện thiết quân luật. Trong khi đó, Đảng Dân Chủ tuyên bố sẽ khởi động quy trình luận tội nếu ông Yoon không từ chức ngay lập tức, gọi hành động ban bố thiết quân luật là vi hiến. Ngay cả lãnh đạo Đảng Quyền lực Nhân dân cũng kêu gọi cách chức Bộ trưởng Quốc phòng, người được cho là đã đề xuất biện pháp thiết quân luật. Hiện tại, tình hình chính trị Hàn Quốc đang ở giai đoạn căng thẳng, đặt ra thách thức lớn đối với uy tín của Tổng thống Yoon và sự ổn định của chính quyền. Những diễn biến này không chỉ ảnh hưởng đến nội bộ đất nước mà còn có thể tác động sâu rộng đến vị thế quốc tế của Hàn Quốc. Theo Yonhap, ngày 5 tháng 12, Đảng Dân Chủ đối lập thông báo sẽ tiến hành bỏ phiếu luận tội Tổng thống Yoon Suk Yeol vào ngày 7 tháng 12. Một cuộc thăm dò dư luận do Reuters trích dẫn cùng ngày cho thấy có đến 73,6% người dân Hàn Quốc ủng hộ việc luận tội Tổng thống, và 69,5% cho rằng hành động của ông Yoon là nổi loạn.
Kết quả cuộc bỏ phiếu kiến nghị luận tội Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol vào ngày 7 tháng 12 cuối cùng đã thất bại khi phe đối lập không tập hợp đủ 200 trên 300 phiếu cần thiết để thông qua. Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Woo Kwon-sik tuyên bố cuộc bỏ phiếu về kiến nghị luận tội Tổng thống Yoon đã chính thức kết thúc. Ông cho biết rất đáng tiếc khi cuộc bỏ phiếu không diễn ra suôn sẻ, sau khi hầu hết các thành viên Đảng Quyền lực Nhân dân cầm quyền của ông Yoon rời khỏi phòng họp, không chịu bỏ phiếu. Điều này khiến phe đối lập không tập hợp đủ 200 trên 300 phiếu cần thiết để thông qua kiến nghị luận tội. Sáng ngày 7 tháng 12, ông Yoon đã có bài phát biểu trực tiếp trên truyền hình, bày tỏ xin lỗi người dân cả nước vì đã gây lo ngại và những bất tiện khi ban bố thiết quân luật vào đêm ngày 3 tháng 12. Trong phát ngôn chính thức đầu tiên trước công chúng sau động thái trên, ông Yoon khẳng định sẽ không bao giờ có tình trạng thiết quân luật thứ hai và cam kết không trốn tránh trách nhiệm pháp lý, chính trị liên quan đến việc ra quyết định thiết quân luật. Trước đó, từ thập niên 1980 đến nay chỉ có 2 tổng thống Hàn Quốc từng đối mặt với thủ tục luận tội. Năm 2017, bà Park Geun-hye bị luận tội và phế truất do liên quan bê bối tham nhũng. Vào năm 2004, Tổng thống Roh Moo-hyun bị luận tội vì cáo buộc vận động tranh cử bất hợp pháp, nhưng Tòa án Hiến pháp đã lật lại quyết định này, giúp ông giữ được chức vụ. Vậy điều gì sẽ xảy ra nếu một tổng thống Hàn Quốc bị luận tội? Liệu điều này sẽ dẫn đến sự thay đổi lớn trong nền chính trị và xã hội của đất nước không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới và đừng ngần ngại chia sẻ quan điểm của mình nhé. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.